Vâng, ông ấy để cháu lấy về sửa xem nó đi được không ạ? Anh trên dưới ông bên mà chủ hộ bên thay anh là chủ hộ vì ông bắt anh nhưng mà chủ các cục nghèo quá bỏ đi cái ông này ông đi lấy vợ thì ông tạo cái phòng cái này là thua cái mẹ bây giờ tôi thấy một cái đằng góc ngoài luôn Ông ơi, ông nhà ông có cái xe máy cũ ở bán hả ông? Vâng, có. Vâng, thế ông dẫn cháu đi xem thôi mà. Vâng. Xe ông bán đây. Cháu mua xe này cháu mua bao nhiêu? Vâng, để cháu xem ông ạ. Vâng. Xe này để lâu lắm rồi. Vâng ạ. Thế ông xe này ông bán bao nhiêu tiền ạ? Xe này ông bán 1 triệu thôi. Vâng. Thế để về cháu lấy về cháu sửa xem như nào ông ạ. Vâng. Ông ơi, cháu gửi ông ạ. Vâng, ok. Vâng. Vâng, ông ơi để cháu lấy về sửa xem nó đi được không ông ạ? Vâng, cháu cứ về sửa nhé. Vâng. Thế cháu về đây ông ạ. Vâng, cháu về nhé. Vâng ạ.
Vì ông bắt anh nhưng mà cái kiểu các cụ thằng nghèo quá bỏ đi, cái ông này ông đi lấy vợ thì ông họ đánh cái kiểu đến đây là lại phải họ đấy thôi đấy mình không biết kiểu nghèo nó khổ đấy, cái bây giờ mới nên là thế đúng chẳng phải ông đâu thế nhưng mà bây giờ các con là mất con tạ bây giờ là nghe tạ đấy mất nghe tạ đi hoạch vào đây thì không được thế nào bây giờ là có ông Dương Tử nói là nó bây giờ là liên ho là cao nhất là 22 triệu mà nó làm suốt đây à thì hai đứa nằm ở dưới kia nằm ôi khoảng 20 năm tầm 12 à nó quy định mà tuổi ấy ở bên thủy điệp ở bên bảo ấy nó bảo là từ 13 bên thứ 7 giờ về trước là được ăn cơm như đó là năm thu thì năm 70 Cái kia mới nhập chứ còn không?
này quá nắng vậy. Gần như là hết. Nào, xong rồi mỗi cái chỗ này là thua. Cái mẹ ơi, chị tưởng tuần hết một chỗ ấy là nhóc khỏi luôn. Vậy là cái này nó là trong bao nhiêu năm nay rồi, còn một tuần là hết. Cắm nó khỏi ăn nào. Hết lúc này lên kéo nó phải đi kéo. Đấy, cái kéo phải đi kéo. Thế là nó bị gần như tôi vào nhà vệ sinh đi, tìm mãi mới thấy. Tôi vào nhà vệ sinh nó đóng cửa vào, tìm không thấy. Rồi, đi vào nhà, ăn đi vào nhà. Cái điện là bán TV nhé.
Thì